Chào mừng các bạn đã quay lại kênh Hát Thiên Đường. Hôm nay giới thiệu đến các bạn truyện ngôn tình có tên là Ly hôn vì mẹ chồng tập 2. Trang sức cho bạn gái đều rất mạnh tay. Chia tay rồi cũng chỉ một khoản tình phí kha khá, nên mời cô chia tay với sếp thì 89 cô chẳng oán hận gì. Mà về phần vui giận bất thường, cô là thư ký, có thể nói là người bị hại lớn nhất. Tuy rằng tổng giám đốc sẽ không la mắng người tùy tiện, nhưng chỉ cần chạm đến ánh mắt lạnh lùng của sếp thì cũng đủ cho cả ngày hoảng sợ. Càng miễn bàn, nếu người nào làm sai chuyện gì thì chắc chắn họ sẽ biết được công lực mắng chửi người mà không hề thô tục của sếp mạnh thế nào, mạnh đến độ khiến người đó có thể gặp ác mộng suốt một tuần liền. Nói tóm lại, cô có thể hiểu được vì sao vợ cũ của sếp lại ly hôn. Dù sao, yêu nhau là nhất thời, ở chung lại là chuyện cả đời. Ngài Thải Nhi xách túi ra khỏi nhà, đến công viên gần đó tìm một chiếc ghế đá không người ngồi, lấy máy ghi âm, nhìn xa xăm một lát rồi nhắm mắt lại, hừ hừ ra giai điệu hiện lên trong đầu cô. Trước kia công viên đối với cô mà nói thì là nơi thả lỏng tâm tình, là nơi thư giãn trước những áp lực, mỏi mệt của công việc. Nhưng từ khi Lam Tư trốn đến nhà cô, công viên lại là nơi cô làm việc. Thật ra nói là nơi làm việc, không bằng nói là nơi cô giết thời gian và lánh tị hiểm đi. Bởi vì sau khi con đi học, trong nhà chỉ còn lại cô và Lam Tư, cô nam quả nữ cùng một chỗ. Tuy rằng bọn họ đều không thẹn với lương tâm, không có nửa điểm ái muội, nhưng mà tình ngay lý gian, nếu Lam Tư không thể rời đi thì người đi đương nhiên là cô. Ủy khuất sao? Bị cưu chiếm thức sao? Nên cảm thấy khó chịu hay sao? Chú thích: chim cưu không biết làm tổ, chim thương thì khéo léo nên xây tổ rất hoàn hảo. Tới mùa sinh sản, chim cưu thường dùng vũ lực chiếm đoạt tổ của chim thước, ý chỉ những kẻ dùng vũ lực để chiếm nhà hay địa vị của người khác. Thật ra thì vẫn tốt, vì dù sao đây cũng chỉ là tạm thời, không lâu lắm, đợi đến khi cô thực sự không chịu nổi thì sẽ một đạp đá văng tên kia ra khỏi nhà. Nghĩ tới siêu sao Lam Tư bị cô một đạp ra khỏi cửa, sau đó ngã chồng vó, lôm côm bò trên đất, Ngài Thải Nhi nhịn không được mà bật cười. Chuyện gì mà vui cười thế? Cô vốn chọn chỗ vắng người mà ngồi, cho nên đột nhiên nghe những lời này vang lên bên tai thì hoảng sợ kêu lên, cả người bật dựng đứng. Nhưng khi cô quay người lại, nhìn thấy người mới tới thì sự kinh sợ lại biến thành vui mừng, tươi cười rạng rỡ. Sao anh lại đến đây, ông xã? Sao biết em ở chỗ này? Cô vui mừng lao vào lòng anh, ngẩng đầu nhìn anh hỏi. Thấy bà xã nhìn thấy mình, đầy nồng ấm mà hân hoan vui mừng, Khương Kham đột nhiên có cảm giác xấu hổ. Anh đang làm cái gì thế này? Tự nhiên nổi giận đùng đùng, một mạch lái xe từ Đài Bắc đến Tân Trúc, thấy bà xã ra khỏi nhà thì cũng không gọi, lén lút theo sau cô, giống như là tới chỉ để bắt gian thôi. Anh làm sao thế? Đầu óc suy nghĩ cái gì? Lại nghi ngờ bà xã, nhất định là bị điên rồi. Anh và Thải Nhi biết nhau khi chỉ mới 20 tuổi, khi đó anh vẫn chỉ là một sinh viên, có tiền ăn chơi trác táng, mà Thải Nhi đã phải lo kiếm sống. Hôm đó anh không có việc gì làm nên cùng đám bạn đến một nhà hàng ăn chơi trác táng, sau đó bị giọng nói của cô mê hoặc, vừa ngẩng đầu nhìn lại bị khuôn mặt xinh đẹp của cô nhiếp hồn, vừa thấy cô đã nhất kiến trung tình. Thải Nhi không phải là mối tình đầu của anh, bởi vì trước khi gặp cô, anh đã nổi tiếng là hoa tâm, nhưng sau khi gặp cô thì đúng như các bạn anh nói, anh đã thay tâm đổi tính thành một người khác. Gia thế của hai người rất khác biệt nên Thải Nhi luôn từ chối sự theo đuổi của anh, nhưng vì anh bám giết không tha nên cuối cùng cũng chiếm được mỹ nhân. Mang thai là chuyện ngoài ý muốn, nhưng cũng là một cơ hội, không chỉ khiến cô hiểu được anh thật tình với cô, mà cũng giúp cho cha mẹ anh hiểu được là anh rất quyết tâm. Vì thế mùa đông năm đó, bọn họ kết hôn. Anh rất yêu cô, nhưng dù sao vẫn chỉ là một công tử 20 tuổi, không hiểu được giá trị của tiền bạc và cuộc sống gian khổ là như thế nào. Hai con hơn 3 tuổi, bọn họ ly hôn không phải vì không còn yêu nhau mà vì bất đắc dĩ. Từ năm đó về sau, anh bỏ đi thói trẻ con, công tử, trở thành một người đàn ông chân chính, cũng cố gắng trở thành chỗ dựa vững chắc cho vợ và các con, là một nam tử đội trời đạp đất. Những năm gần đây, bọn họ tuy rằng chia đôi, hơn nữa về mặt pháp lý cũng đã không có danh phận là vợ chồng, nhưng bọn họ vẫn yêu nhau, tin tưởng nhau. Cho nên sao anh lại nghi ngờ bà xã? Đúng là đồ hỗn đản. Anh xin lỗi,
Vừa nhìn vợ, Khương Kham vừa xin lỗi vì những ý nghĩ không nên có của mình. Sao lại nói xin lỗi em? Ngài Thải Nhi khó hiểu nhíu mày, cảm thấy hơi là lạ. Em ở đây làm gì? Anh không trả lời cô mà lại hỏi ngược lại. Sáng tác, cô giơ máy ghi âm lên. Sao không làm ở nhà? Em thường sáng tác trên dương cầm mà. Cô ngây người ra, không nghĩ anh lại hỏi thế, trong chốc lát cũng không biết có nên nói với anh nguyên nhân không nữa. Thôi vẫn nên nói ra đi, miễn cho sau này đột nhiên bị chó săn đưa tin thì mình có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng khó mà rửa sạch oan ức, không sợ nhất, chỉ sợ vạn nhất, cô phải đề phòng mới được. Ông xã, là đây em nói cho anh một bí mật. Cô kéo Khương Kham đến ngồi lên ghế, nhìn trái phải một hồi, xác định bên cạnh không ai có thể nghe được những lời bọn họ, sau mới cẩn thận nhỏ giọng nói. Bây giờ đang có một siêu sao ở tạm trong nhà em, Lam Tư, anh có biết anh ta không? Thấy bà xã chủ động nói cho mình chuyện này, Khương Kham có cảm giác như chút được gánh nặng. Anh vừa rồi thật sự rất sợ cô sẽ lừa anh, không nói đến việc trong nhà có một người đàn ông khác sống nhờ. Nếu thật sự cô làm như thế, cho dù sau này có giải thích thì trong lòng anh sẽ có một khúc mắc khó gỡ. Vì sao anh ta ở tạm chỗ em? Nhíu mày hỏi bà xã. Bởi vì hợp đồng của anh ta đã hết hạn, không chịu nổi sự phiền nhiễu nên đành né sang chỗ em. Anh ta không còn chỗ nào có thể đi sao? Trốn ở trong nhà vợ người khác là thế nào? Trong giọng anh có sự khó chịu vô cùng. Đừng nói là anh ghen nhé. Ngài Thải Nhi cười như không cười nhìn anh. Anh lạnh lùng hừ một tiếng, quay đầu sang phía khác, khiến cô không nhịn được mà phì cười. Ông xã, anh thật đáng yêu. Cô cười phá lên, ngã vào lòng anh ôm anh nói. Đừng có chọc anh nữa. Khương Kham cau mày nhẹ giọng kháng nghị, tay vòng ra ôm lại cô. Anh trả lời xong, càng khiến Ngài Thải Nhi cười không thể ngừng, mà anh thì càng lúc càng xanh mặt. Ngay sau đó bất đắc dĩ thở dài một hơi, mắt đầy sủng nịch, cúi đầu hôn cô một chút. Thấy bà xã phản ứng thế này, anh hẳn là không còn gì lo lắng nữa. Anh tự nhủ mình như vậy nhưng trong lòng vẫn cứ lo lắng, thậm chí còn xúc động đến muốn lập tức đưa cô về nhà, sau đó đêm ngôi sao gì đó không biết tị hiểm kia đã văng ra khỏi nhà cô. Thật là phiền phức. Trời chiều ngả về tây, ánh mặt trời tà tà ấm áp xuyên qua ngọn cây, phủ lên cảnh vật ánh sáng vàng óng. Ngài Thải Nhi cuối cùng cười đủ, ngẩng đầu lên nhìn chồng. Nói là chồng, thực ra hai người bọn họ đã ly hôn nhiều năm, không còn danh phận đó nữa. Nhưng nên nói như thế nào nhỉ? Quan hệ vợ chồng của bọn họ chưa bao giờ cắt đứt, mà chuyện này ngay cả hai đứa con song sinh của họ cũng không biết. Chuyện này nói ra có chút phức tạp. Nói đơn giản, cô là cô con dâu, không được bố mẹ chồng thích. Cuộc sống hôn nhân, cha mẹ chồng ghét bỏ, soi mói quả thực một ngày dài như một năm. Chồng cô để tránh cô tiếp tục chịu khổ mới bằng mặt không bằng lòng mà ly hôn với cô. Hơn nữa vì để bảo vệ cô, không cho chuyện ám độ trần thương của bọn họ bị lộ, cho nên đành phải lừa cả hai con, tránh hai đứa nhóc ngây thơ làm lộ chuyện. Đương nhiên, đám bạn gái kia của anh cũng chỉ là thủ thuật che mắt mà thôi. Nếu hỏi cô chẳng lẽ không ghen hay nghi ngờ anh sẽ giả thành thật không? Câu trả lời của cô đương nhiên là có. Nhưng sự thật đã chứng minh, anh ở cùng những người phụ nữ đó cơ bản cũng chỉ như ở cạnh một cục đá, nên cô cũng dần quen. Mà chứng minh kiểu gì cơ? Được rồi, cô thừa nhận mình từng vụng trộm theo dõi anh, cũng từng thuê người theo dõi anh, nhưng khiến cô thực sự không nghi ngờ chính là một lần bị anh bắt gặp đang theo dõi anh. Anh không những không tức giận mà còn cười đắc ý vô cùng, giống như là trúng độc đắc vậy, khiến cho cô cảm thấy mình vừa ngốc vừa buồn cười. Nói tóm lại, nếu phản ứng đó của anh còn không thể chứng minh tình cảm của anh với cô, như vậy khi bọn họ đã chia tay, ly hôn được 6 năm, tới lúc này anh vẫn ôn nhu nồng nhiệt, chiều chuộng cô như thuở ban đầu, cũng đủ để chứng minh hết thảy. Sao anh tới đây? Sao anh biết em ở đây? Cô nhớ ra anh còn chưa trả lời câu hỏi khi nãy của mình. Nếu vợ hỏi đã nói thật thì Khương Kham cũng quyết định nói thật. Anh có việc đặc biệt tới tìm em, vừa vặn thấy em ra khỏi nhà nên theo em tới đây. Tới tìm em? Cô kinh ngạc trợn to hai mắt. Làm sao thế? Xảy ra chuyện gì? Nói thật vì anh nghe thấy một việc. Anh do dự không biết nên nói sao. Là việc gì? Khương Kham mím môi, im lặng chờ một chút mới mất tự nhiên phun ra hai chữ. Lam Tư. Ngài Thải Nhi cứng họng nhìn anh, tiếp theo cô phì ra cười.
Bây giờ thì cô đã hiểu khi trước anh phát hiện cô theo dõi anh, vì sao lại cười đắc ý vui vẻ như thế rồi. Thì ra là như vậy, cảm nhận được đối phương không tự chủ được mà ghen tuông thì quả đúng là có đáng để cười lớn. Trọng Vũ nói, cô cười hỏi. Trọng Vũ nói cho bá Vũ. Anh thở dài nhìn vợ. Em cũng biết Trọng Vũ không thích anh, căn bản sẽ không chủ động nói gì với anh cả. Xin lỗi anh. Nghe anh nói như thế, ngài Thải Nhi áy náy nói. Trọng Vũ là do cô nuôi lớn, con có thái độ này, cô là mẹ phải chịu trách nhiệm lớn. Đồ ngốc, đây chính là hiệu quả chúng ta muốn mà, nếu không sao có thể khiến ba mẹ anh thực sự nghĩ anh đã quên em. Khương Kham ôm eo cô, cúi đầu hôn cô một cái. Thái độ của con với việc cha mẹ ly hôn cũng là thủ thuật để che mắt của bọn họ. Vốn dĩ anh hy vọng mỗi đứa con đều ghét bỏ cha hoặc mẹ, nhưng vợ quá mềm lòng, không làm được nên anh đành phải đóng vai phản diện. Chiều nay, bá Vũ nghĩ em sắp tái hôn, lo lắng đến nỗi vừa tan học đã vội vàng đến công ty tìm anh, mặt như trời sắp sụp đến nơi rồi. Anh nói cho cô, nhất định là Trọng Vũ nói gì đó với nó nên nó mới nghĩ như thế. Ngài Thải Nhi phỏng đoán. Một lúc sau cô nhìn chằm chằm ông xã chế nhạo. Nhưng mà em vừa nghe con nói xong, lập tức chạy lại tìm, chắc không phải là cũng tin em sẽ đi si tình biệt luyến, đi lấy người khác đấy chứ hả? Tất nhiên là không, anh cãi vội. Cô cười như không cười nhìn anh. Đúng là không phải mà, chỉ là hơi lo lắng, cộng thêm có chút giấm chua mà thôi. Anh bĩu môi nói, đùa cho vợ cười phá lên. Anh bất đắc dĩ nhìn cô, thấy cô vẫn cười không ngừng nên đành dùng tuyệt chiêu cuối cùng, hôn cô để bịt tiếng cười của cô lại. Đừng làm loạn, đây là công viên. Cô đỏ mặt đẩy anh ra, thẹn thùng khiến anh mê muội, làm anh không nhịn được, lại cúi đầu hôn cô một chút, sau đó nhận ra ngay được một cú đánh và bị lườm. Khương Kham mỉm cười nhìn cô nhưng lại nhíu mày. Anh ta chẳng lẽ không có bạn bè nào khác có thể ở nhà sao? Không đến ở chỗ khác, lại nhất định đến chỗ em. Không phải anh muốn lấy lòng tiểu nhân để đo bụng quân tử, nhưng mà không thể không đề phòng người khác. Anh ta không phải tiếp cận em vì mục đích gì chứ? Mục đích gì? Ngài Thải Nhi trợn mắt nhìn, có chút không hiểu. Lam Tư tiếp cận cô thì có mục đích gì, trừ phi là gần quan được ban lộc. Khương Kham đáp. Cô trợn tròn mắt, nhịn không được thốt lên. Trời ạ! Đúng thế, chẳng lẽ em chưa từng nói với anh ta rằng tuy em đã ly hôn nhưng vẫn rất ân ái với chồng, cuộc sống vẫn rất mỹ mãn hay sao? Cô ngẩn ngơ, mặt đỏ bừng lên, thúc khuỷu tay vào anh, giận dữ lườm anh một cái. Cuộc sống mỹ mãn cái gì? Làm gì có ai đi nói như thế? Anh đừng có nói hưu nói vượn. Ai nói hưu nói vượn? Nếu em nói với anh ta thì anh ta còn có thể tới đây tự tìm xấu hổ sao? Vợ của bạn không thể động, chẳng lẽ anh ta chưa từng nghe nói? Khương Kham gầm gừ nói. Rốt cuộc là anh nói cái gì? Ngài Thải Nhi nhíu mày, vẻ mặt mờ mịt nhìn anh. Khương Kham cũng nhíu mày, hoài nghi nhìn lại cô. Anh nói còn chưa rõ ràng hay sao? Làm Từ thích em, muốn theo đuổi em đúng không? Cô bất ngờ kêu lớn. Đương nhiên không phải. Làm sao em biết là không? Anh tuyệt không tin tưởng. Bởi vì Lam Tư từ đầu tới cuối đều biết chuyện chúng ta. Với cậu ấy, em chỉ như một người chị đáng ghét. Bình thường luôn nể em rất xa, chỉ có lúc gây scandal, thể xác và tinh thần đều mệt mỏi mới tìm đến người chị này. Em và cậu ấy chỉ có tình cảm bạn bè, không hề có chuyện yêu đương. Cô giải thích quan hệ của hai người. Tuy rằng lời nói của cô cực kỳ khẳng định, nhưng Khương Kham vẫn không thể nào yên tâm 100%. Với em thì có lẽ là như thế, nhưng cậu ta, làm sao em biết cậu ta nghĩ gì? Không sợ nhất, chỉ sợ vạn nhất. Bảo cậu ta đến chỗ khác ở đi. Em chẳng phải chị gái ruột của cậu ta, sao phải nhận cậu ta? Nếu ngày nào đó cậu ta đột nhiên nổi thú tính, một người phụ nữ và một đứa trẻ, sao chống lại được? Đừng nói cậu ấy có kẻ như tiền án thế được không? Đừng quên cậu ta là Lam Tư, là thiên vương trong giới nghệ sĩ, tiền đồ sáng lạn, có bị điên mới tự tay phá hủy tiền đồ. Anh nghĩ nhiều quá rồi. Ngài Thải Nhi giờ khóc giờ cười lắc đầu. Tóm lại, anh vẫn không thích cậu ta ở chỗ em. Nếu nhất định phải ở đó thì em đem phòng đó cho cậu ta, anh thuê nhà khác cho em và Trọng Vũ, muốn ở khách sạn cũng được. Anh nhìn cô nói. Đừng làm loạn, anh đang nói thật. Anh không tin em. Anh không tin cậu ta. Ngài Thải Nhi đột nhiên có cảm giác không biết nên nói gì, đành bất đắc dĩ nhìn anh. Nếu không có một cách khác. Nhìn cô như vậy, Khương Kham nói. Cách gì?
Cô vội hỏi, anh đến ở cung. Cô trừng mắt nhìn anh, chỉ nói được một câu, anh điên rồi. Bị vợ đuổi về Đài Bắc, Khương Kham càng nghĩ càng khó chịu. Ngải Thải Nhi là vợ của anh, dựa vào cái gì anh làm chồng không thể ở cùng vợ con, là để cho cái gã làm từ chết tiệt kia ở cùng bọn họ, đúng là càng nghĩ càng phát bực. Nhưng mà mặc kệ là khó chịu hay cảm thấy bực bội đều không bằng lo lắng, giống như anh đã nói, không sợ nhất, chỉ sợ vạn nhất. Nếu ngày nào đó gã kia nổi thư tính, một người phụ nữ trói gà không chặt và một đứa trẻ con tóc còn chưa mọc đủ, sao có thể là đối thủ được? Không được, cho dù sẽ khiến vợ yêu tức giận, trừng mắt hay giận dỗi, anh vẫn nên làm chuyện mình cảm thấy nên làm. Cho nên hôm sau, anh lái xe xuống Tân Trúc, để xe dưới nhà vợ, lén lút quan sát mẹ con bọn họ. Sau đó sang tới ngày thứ 3, anh đang nói chuyện cùng cấp dưới, chuyện trong công ty rất hăng say, nhất thời không để ý bị vợ phát hiện. Anh làm gì thế? Ngải Thải Nhi kiên nhẫn chờ anh nói chuyện xong mới khoanh tay trước ngực, nhíu mày nhìn anh hỏi. À, nói chuyện điện thoại. Khương Kham có chút xấu hổ, trong lòng lại sớm tự mắng mình vài lần. Đều do thời tiết rất tốt, hại anh không nhịn được hạ cửa kính xe. Nếu không phải cửa kính ô tô, chắc chắn sẽ hoàn toàn che được người anh. Đúng là thời tiết đáng chết, còn cả cú điện thoại chết tiệt. Em đang hỏi, sao anh lại ở đây, làm gì? Ngải Thải Nhi kiên nhẫn hỏi. À, nếu anh nói với em là anh đi ngang qua thì em có tin không? Anh thật cẩn thận nhìn vợ. Đi ngang qua thì dừng ở đây 3 tiếng đồng hồ hay sao? Giây lát cô nhíu mắt, hoài nghi nhìn anh. Không phải hôm qua anh cũng ở đây đợi một ngày? Cô nhớ rõ hôm qua cũng có chiếc xe lạ đậu ở đây cả một ngày. Khương Kham cứng đờ người, còn không kịp lắc đầu, ánh mắt bất an đã tiết lộ đáp án. Anh không tin em? Cô lên án. Anh tin em, anh vội nói, đẩy cửa xe đi xuống ôm cô vào lòng. Anh chỉ là không yên tâm, không tự tin thôi. Không tự tin? Cô không hiểu anh nói gì. Cậu ta trông rất tuấn tú, trên tạp chí nói cậu ta là sát thủ nữ sinh, từ trẻ con 3 tuổi cho tới bà già 90 tuổi cũng không cưỡng lại nổi mị lực của cậu ta. Khương Kham do dự trong chốc lát rồi mới thấp giọng nói thầm. Ngải Thải Nhi sững sốt một chút, đẩy anh ra, ngẩng đầu nhìn anh chăm chú. Ông xã. Cô xoa xoa mặt anh nhẹ giọng nói. Sao em? Anh vĩnh viễn đẹp trai hơn Lam Tư. Bất kể là bây giờ hay 60 năm nữa, anh tuổi già sức yếu, răng rụng tóc bạc, cũng không có ai đẹp bằng anh, không có ai mị lực bằng anh. Cái này gọi là tình nhân trong mắt tựa Tây Thi, anh hiểu không? Anh biết, nhưng anh không thể khống chế sự bất an của mình. Bà xã, em không thể giả vờ không phát hiện ra anh được sao? Như thế nào? Mỗi ngày lái xe tới đây, ngồi trong xe lãng phí thời gian sao? Công việc của anh làm thế nào? Vợ quan trọng hơn công việc, anh không do dự đáp. Thế còn con? Anh đã nói cho bá Vũ rồi, nói cha gần đây muốn cố gắng theo đuổi mẹ nên sẽ rất bận, buổi tối có thể rất muộn mới về. Con nghe xong rất vui, ngoài lớn tiếng hoan hô còn hưng phấn nói: "Ba à, ba không về cũng không sao." Con thực sự nói như vậy? Ngải Thải Nhi nghe xong mà giờ khóc giờ cười. Khương Kham gật đầu như giã tỏi. Đúng là, sao anh lại nói với ba Vũ? Nếu ba Vũ mày móc nói lại với cha mẹ anh thì làm sao? Cô lo lắng. Chẳng làm sao. Chẳng làm sao là thế nào? Anh thừa biết bọn họ rất ghét em. Cô nhíu mày. Em đừng để ý đến bọn họ. Nói đơn giản nhỉ, người bị họ ghét là em, chứ có phải là anh đâu. Cô trừng mắt nhìn rồi nói. Huống hồ bọn họ là cha mẹ anh, sao lại không để ý tới bọn họ? Nếu có thể không để ý, chúng ta lúc trước cần gì phải ly hôn? Vì anh thương em phải chịu ủy khuất, muốn cho em sống tự tại. Thế còn bây giờ? Bây giờ thì không làm em chịu ủy khuất. Đồ ngốc, cho nên anh mới bảo em đừng để ý bọn họ mà tự ủy khuất chính mình. Anh cụng trán vào trán cô nói. Nghe anh nói. Anh chân thật nhìn cô. Lúc trước anh đồng ý ly hôn không phải vì lo lắng tâm tình của bọn họ, cho tới giờ anh cũng chẳng phải là đứa con biết nghe lời. Sở dĩ đáp ứng là vì khi đó còn trẻ, không có kinh tế là hậu thuẫn. Nếu bắt đi công việc trong công ty của cha anh thì anh không dám chắc có thể cho em một cuộc sống đầy đủ. Nhưng bây giờ đã khác. Những năm này anh rất cố gắng làm việc, chuyện làm ăn cũng tiết kiệm được số tiền kha khá. Cho dù không có công việc hiện giờ thì một nhà 4 người chúng ta cũng có thể sống thoải mái. Anh sẽ không để cho bọn họ can thiệp vào cuộc sống của chúng ta. Nhưng như thế có được không? Ngải Thải Nhi lo lắng hỏi. Không có gì không tốt.
Anh đừng nói đơn giản như vậy, bọn họ dù sao cũng là cha mẹ anh, hơn nữa anh còn là đứa con duy nhất. Cô nhíu mày. Anh chẳng làm bậy gì, cũng không vứt bỏ cha mẹ ra cả. Thấy bọn họ ốm đau, không chăm sóc, chờ bọn họ dần yếu đi, anh vẫn sẽ chăm sóc bọn họ, không tránh trách nhiệm. Hơn nữa, nếu có muốn trốn, em cũng có cho phép không? Anh phân tích cho cô. Nhưng thật sự có thể như vậy sao? Ngài Thải Nhi vẫn rất muốn hỏi, nhưng không hỏi ra miệng vì vẻ mặt anh đã rất kiên định. Quên đi, cứ theo lời anh đi, dù sao anh nói cũng có đạo lý. Trọng điểm là sự tồn tại của cô con dâu không được ưa thích, chỉ sẽ làm đôi bên khó chịu, khắc khẩu không ngớt mà thôi, không bằng tách ra mà sống. Đợi ngày nào đó, bọn họ cần người chăm sóc hoặc muốn con dâu, cháu chắt thì cô và anh cũng sẽ quay lại. Huống hồ nói thật, gần đây thấy Thanh Mộng hạnh phúc vô cùng, mở miệng ra đều nhắc đến cha đứa nhỏ bị mất trí nhớ, giọng nói tràn ngập sự ngọt ngào, khiến cô có chút hâm mộ, còn có một chút sự cô đơn khó nhịn. Cô cũng rất mong có thể ở bên cạnh chồng mình, có người để dựa vào, đôi khi cãi cọ một chút chứ không phải là cách xa nhau như thế này. 10 ngày nửa tháng mới gặp nhau một lần, đã thế mỗi lần gặp còn lén lén lút lút. Anh định bao giờ ngửa bài? Cô hỏi. Tuần tới là sinh nhật cha anh, sẽ tổ chức tiệc sinh nhật ở công ty, anh định lúc đó sẽ nói. Anh nghĩ họ sẽ phản ứng như thế nào? Ngài Thải Nhi gật gật đầu, hơi lo lắng. Mà kệ là phản ứng gì, cũng không đổi được quyết định của anh. Cả đời này chỉ có em là vợ anh. Khương Kham chân tình nhìn cô dựa vào ngực anh, ôm lấy anh, cái ôm của anh chính là thế giới của cô. Em yêu anh, cô nói, cảm giác anh hôn nhẹ lên thái dương, sau đó thấy anh kiên định nói, anh cũng yêu em, bà xã, anh yêu em vĩnh viễn. Đúng là một bữa tiệc sinh nhật xa hoa. Khương Kham đậu xe ở bãi đỗ xe, dùng rằng mãi rồi mới chịu lên hoa viên trên tầng thượng khách sạn, tới hội trường tổ chức sinh nhật của cha. Rõ ràng là đêm muộn rồi, nhưng vẫn sáng trưng như ban ngày. Ban nhạc biểu diễn trên cao, âm nhạc du dương. Khắp hội trường trang trí hoa tươi, rượu cao cấp, điểm tâm cũng toàn dùng những nguyên liệu cao cấp chế biến thành, tất cả đều là những mỹ vị thiên hạ. Đến ngay cả khăn lau cũng là hàng hiệu cao cấp, mà những người đến tham dự bữa tiệc cũng là vật hợp theo loài. Tất cả ai nấy đều trang phục đẹp đẽ, cả người đều là hàng hiệu, như thể là chỉ sợ người khác không biết mình là người có tiền. Đây chính là cái gọi là thế giới thượng lưu, tiền tiêu như nước, căn bản không biết đến sự khó khăn của mọi người. Khó trách vợ anh xuất thân thanh bần, không thể thích ứng với cuộc sống này, bởi vì ngay cả xí nghiệp thứ hai của anh mở ra, hiểu được kiếm tiền vất vả, đối mặt với cuộc sống xa hoa này, anh cũng khó mà chấp nhận. Chỉ là một ngày sinh nhật, cần phải làm long trọng như thế hay sao? Anh thật sự không hiểu. Tổng giám đốc, cuối cùng anh đã tới, vừa rồi chủ tịch tìm anh đó. Thấy anh xuất hiện, quản lý quan hệ xã hội lập tức bước tới. Sao không thấy cậu chủ Bá Vũ đâu? Quản lý hỏi. Tuần này nó đến chỗ mẹ, anh nói đơn giản. Vậy sao? Tôi nghĩ sinh nhật của chủ tịch, tổng giám đốc nên đem cậu chủ tới. Khương Kham chẳng giải thích gì nhiều. Nếu đã quyết định ngả bài với cha mẹ, khó tránh được sẽ có khắc khẩu, anh không muốn để con thấy cảnh đó. Nếu tổng giám đốc đã đến, tôi nghĩ chủ tịch cũng nên chuẩn bị lên đài, nói chuyện và cắt bánh ngọt, để tôi sai người chuẩn bị. Quản lý quan hệ xã hội, quản lý vừa đi, bạn gái trên danh nghĩa Lâm Lệ Ngọc lập tức tới sát bên cạnh. Anh tới rồi. Cô mỉm cười, tự động ôm lấy khuỷu tay anh, biểu thị quyền sở hữu công khai. Hôm nay cô mặc cực đẹp, mặc váy dạ hội màu xanh nhạt, những đường cắt may khéo léo để lộ ra dáng người chuẩn, khuôn ngực mê người, thu hút mọi ánh nhìn. Anh thấy không ít nam nhân đều nhìn chằm chằm cô ta, một số người còn ghen tị liếc sang anh, mà anh lại chỉ muốn gạt tay cô ta ra khỏi người mình, sau đó đẩy tay cô ta ra càng xa càng tốt, bảo bọn họ thích cô ta thì đi mà theo, anh chả thèm. Chỉ tiếc phong độ khiến anh không thể làm chuyện này, hơn nữa hôm nay là sinh nhật cha anh phải giữ lại chút mặt mũi cho cha mẹ mình. Các vị. Tiếng nhạc ngừng, quản lý quan hệ xã hội nói qua micro, khiến các vị khách mời đều ngừng nói chuyện, không hẹn mà cùng quay về phía khán đài. Xin mọi người một tràng pháo tay, mời chủ tịch Khương Quốc Hâm lên khán đài nói vài lời khai mạc. Một tiếng vỗ tay rền vang lên. Khương Kham thấy cha mẹ cùng nhau đi lên khán đài, cha đứng trước micro, mẹ mỉm cười đứng nhìn,
sắm vai một người vợ hoàn mỹ. Đầu tiên, tôi muốn cảm ơn mọi người đã dành thời gian tới tham dự sinh nhật 63 tuổi của Khương Quốc Hâm tôi. Cảm ơn mọi người. Cha vừa nói xong, hội trường lại vỗ tay ầm ầm. 63 tuổi cũng không phải là cái gì đáng để chúc mừng phô trương như vậy. Tôi nghĩ chắc có nhiều người nghĩ như vậy đúng không? Chính tôi cũng nghĩ như thế. Khương Quốc Hâm hài hước nói, khiến mọi người cười rộ. Nhưng hôm nay, trừ việc chúc mừng sinh nhật tôi, còn có một chuyện rất đáng chúc mừng. Đó là Khương Kham, con trai tôi, và Lâm Lệ Ngọc, tiểu thư, con gái chủ tịch tập đoàn Hoàng Hải, cử hành đính hôn. Hy vọng mọi người có thể nói chúc phúc cho hai đứa. Cảm ơn mọi người. Bên dưới, tiếng vỗ tay ầm ầm cùng với tiếng chúc mừng. Chúc mừng hai người, Khương chủ tịch, Khương phu nhân, Trung Lâm chủ tịch nữa. Mọi người nhất định rất vui vẻ. Chúc mừng, hai người bọn họ đúng là một đôi kim đồng ngọc nữ. Đúng vậy, tôi chưa từng thấy đôi nào xứng đôi hơn bọn họ, đúng là trai tài gái sắc. Chúc mừng mọi người, Khương Kham, chúc mừng hai người trăm năm đầu bạc. Thấy cha thình lình tuyên bố hôn sự, Khương Kham mặt không còn chút máu, khó mà tin bọn họ sẽ đối xử với mình như vậy. Họ coi anh là gì? Một con rối không có tình cảm suy nghĩ, có thể mặc cho họ thao túng sao? Anh trừng mắt nhìn cha mẹ cười thoải mái trên đài, lại nhìn người phụ nữ cười vui vẻ mà không hề kinh ngạc bên cạnh mình. Chuyện này từ đầu tới cuối chỉ có mình anh là không hay biết gì. Tốt lắm, thật sự là quá tốt, bọn họ nghĩ tới công bố hôn sự ở đây thì anh sẽ không phản đối sao? Nếu bọn họ dám đánh cược lớn như thế, sao anh phải khách khí? Thật xin lỗi, anh lạnh lùng mở miệng, tiếng nói lớn tới nỗi mọi người xung quanh đều nghe thấy, đồng thời anh cũng gạt tay Lâm Lệ Ngọc ra khỏi người mình. Khương Kham, Lâm Lệ Ngọc kinh ngạc ngẩng đầu nhìn anh, đột nhiên có cảm giác bất an vô cùng. Đợi mọi người tò mò nhìn về phía anh từ tốn nói: "Xin hỏi thân là đương sự, vì sao tôi còn không nghe nói hôm nay là ngày đính hôn của tôi, cũng chẳng nhớ rõ là mình đã cầu hôn với ai, chẳng lẽ tôi bị mộng du hay sao?" Lời vừa nói ra, toàn trường ồ lên. "Mày muốn chọc giận chết cha mẹ mày sao?" Không thể nhịn trở về nhà, khi khách mời rời đi, Khương Cô Hâm đập bàn, gào thét với con, quả thực tức sắp chết. Dù khi thiết kế chuyện đính hôn này, bọn họ cũng lo lắng sẽ khiến con phát hỏa, nhưng họ cũng không ngờ con không lưu tình mà để cho họ chút mặt mũi, trước mặt mọi người phủ nhận hết thảy, khiến họ phải nhận sự xấu hổ và khó xử này. Chuyện như thế này thì phải làm thế nào mà giải quyết? Đây tuyệt đối không phải là điều tệ nhất mà họ nghĩ tới, chính vì thế mới khiến cho ông cực kỳ tức giận. Sự tình không nên thành như thế này. "Mày nói xem, mày muốn làm gì? Có chỗ nào mà mày không hài lòng với Lệ Ngọc? Sao lại phải làm chuyện như thế này, khiến con bé khó xử, khiến cha mẹ mày không còn chỗ lui, còn mắc tội với thân gia, mày nói xem." Ông tức giận tới đỏ mặt tía tai. "Con chưa bao giờ nói là sẽ lấy cô ấy, cha mẹ không nên lén lút quyết định cuộc sống của con." Khương Kham lạnh lùng nói, nếu nói tức giận, anh cũng chẳng kém gì cha. "Cuộc sống của mày? Chúng tao là cha mẹ mày, mày nghĩ chúng tao sẽ hại mày sao?" "Không, cha mẹ chỉ biết tự cho là đúng, can thiệp vào cuộc sống của con, tự cho là tốt với con, mà hoàn toàn không để ý tới suy nghĩ của con." Anh châm chọc khiêu khích nói. "Mày nói tao không để ý tới suy nghĩ của mày? Được, vậy mày nói xem, mày nghĩ gì? Nói đi." Khương Quốc Hâm giận không thể nhịn. "Con không kết hôn với Lâm Lệ Ngọc vì người con yêu chưa bao giờ là cô ta. Không phải nó thì là ai? Không phải nó sao mày hẹn hò với con bé? Không phải nó sao mày còn có quan hệ khiến nó mang thai?" "Cái gì?" Khương Kham hoảng sợ khó tin hỏi lại. "Mang thai? Mày cho dù không muốn kết hôn với nó cũng không được, vì con bé đã mang thai, có đứa nhỏ của Khương gia." "Không thể nào." Khương Kham phủ nhận, tuyệt đối không có chuyện này. "Sao mày dám khẳng định như thế? Con chưa bao giờ lên giường với cô ta." Lời vừa nói ra cả phòng im lặng, đột nhiên ngoài cửa có tiếng khóc nức nở. Khương Kham và cha mẹ không hẹn mà cùng quay đầu nhìn về phía thanh âm, thấy Lâm Lệ Ngọc đau khổ khóc. Khương Kham tuyệt không hề cảm thấy mềm lòng, thầm muốn đối chất với cô ta cho rõ ràng. "Tôi chưa bao giờ có quan hệ gì với cô, sao cô dám vu đứa nhỏ đó là của tôi?" Anh lạnh lùng nói. "Em không nói dối." Lâm Lệ Ngọc thút thít nói. "Cô giờ còn không chịu thừa nhận là mình nói dối sao?" Anh lạnh lùng trừng mắt nhìn cô. "Em không nói dối, ngày cuối tuần giữa tháng trước, tối hôm đó anh có việc xã giao, uống say như chết, anh nhớ không? Lúc đó anh hơi cảm mạo, bị sốt nên em không an tâm ở lại chăm sóc anh,
không ngờ anh lại... Lâm Lệ Ngọc khóc sướt mướt, không nói thêm gì nữa, nhưng không ngừng lau nước mắt. Lời của cô làm cho Khương Kham nhíu chặt mày, cố gắng nhớ lại đêm đó. Anh nhớ hôm đó vì cảm mạo mà mệt mỏi, nên trước lúc đi xã giao cô uống thuốc, không ngờ tác dụng của thuốc và rượu khiến anh say mềm. Anh không nhớ mình về nhà ra sao, chỉ biết sáng sớm tỉnh lại, người trần như nhộng. Tuy rằng lúc đó anh cảm giác có hơi kỳ quái, nhưng vì trên giường chỉ có mình anh nên cũng không để tâm. Nhưng giờ nhìn người phụ nữ kia khóc lóc, anh không tự chủ được lắc lắc đầu. Đánh chết anh cũng sẽ không tin mình sẽ làm ra chuyện này. Cô nghĩ rồi tôi uống rượu say thì có thể vu khống sao? Anh lạnh lùng nhìn cô ta. Tôi không bao giờ có chuyện không biết mình làm gì. Lúc ấy anh thật sự say. Vậy lại càng không thể, vì nếu tôi uống rượu say sẽ chỉ ngủ, không làm chuyện gì khác. Anh nói như chém đinh chặt sắt. Nhưng anh thật sự đã... Trừ phi có chứng cứ, nếu không tôi không tin cô đâu. Sao anh có thể nói như vậy? Chẳng lẽ anh muốn em sinh đứa nhỏ rồi xét nghiệm ADN rồi mới tin em hay sao? Lâm Lệ Ngọc nước mắt như mưa, trông rất đáng thương. Đúng thế, nếu muốn tôi tin đó là con tôi thì chờ đứa trẻ sinh ra rồi xét nghiệm. Khương Kham lạnh lùng vô tình nhìn cô. Khương Kham, sao con có thể nói như vậy? Lý Nhã Vân không nhịn được mà trách cứ con, bước nhanh lên phía trước, ôm đứa con dâu lý tưởng vào lòng, ôn nhu vỗ về. Con yên tâm, Lệ Ngọc, bác nhất định sẽ bắt Khương Kham chịu trách nhiệm cưới con. Đừng khóc nữa, cẩn thận ảnh hưởng tới đứa bé trong bụng. Bà ôn nhu trấn an. Con không lấy cô ta, cho dù là đứa trẻ của con cũng không kết hôn với cô ta. Khương Kham nói, lời này khiến người ta không rét mà run. Hỗn láo, mày dám nói như thế? Khương Quốc Hâm giận giống to. Không phải nói láo mà là nói thật, đời này con chỉ có một người vợ là ngài Thải Nhi mà thôi. Anh nhìn thẳng cha mẹ mình, cơ bản không nghĩ qua nhiều năm như vậy còn có thể nghe thấy cái tên ngài Thải Nhi từ miệng con. Vợ chồng Khương Thị khó tin, khiếp sợ nhìn con. Bọn họ nghĩ con sớm quên người phụ nữ đó rồi, sao giờ lại đột nhiên nói tới tên người phụ nữ này? Có phải bọn họ nghe nhầm? Con nói cái gì? Vợ chồng bọn họ nhìn nhau. Lý Nhã Vân hoài nghi hỏi con. Đời này con chỉ yêu duy nhất một người, sẽ chỉ lấy cô ấy làm vợ. Cô ấy là ngài Thải Nhi, mẹ của các con. Khương Kham nhìn mẹ kiên định nói. Mẹ không cho phép. Lý Nhã Vân hét lên. Cô ta không xứng. Tao cũng không cho phép. Khương Quốc Hâm lớn tiếng ủng hộ vợ. Cô ta không xứng với Khương gia, tao tuyệt không bao giờ đồng ý. Thế sao? Thế thì đơn giản thôi, chỉ cần con rời khỏi nhà này là được. Khương Kham lạnh lùng cười. Con nói cái gì? Lý Nhã Vân ngạc nhiên hỏi. Mày nói rời nhà là ý gì? Khương Quốc Hâm cũng vội hỏi. Nếu cha mẹ vẫn như trước kia, không thể tiếp nhận đối xử tốt với Thải Nhi, để tránh Thải Nhi phải chịu ủy khuất, con dẫn mẹ con họ đến chỗ khác sống. Đến chỗ khác sống? Khương Quốc Hâm giận dữ nhìn anh. Mày cho làm như vậy thì mày còn có công việc, có nhà để ở như bây giờ hay sao? Con không cần. Khương Kham nhìn thẳng cha, không chút do dự trả lời. Đừng có nói hưu nói vượn, Khương Kham. Lý Nhã Vân lập tức trách cứ. Con là đứa con duy nhất của cha mẹ, nhưng thứ cha mẹ có sau này đều là của con. Con rời đi cái gì, không cần cái gì, con đi đâu? Rời tới nơi con muốn, cùng người con yêu sống bên nhau trọn đời. Mày cho là không có tiền thì mày sống thế nào? Cùng đường điêu đứng, ngày ba bữa không lo nổi sao? Khương Quốc Hâm trào phúng nói. Thì ra trong mắt cha, con vô dụng đến thế sao? Khương Kham cười tự giễu. Ý cha con không phải như thế. Lý Nhã Vân nói thay chồng. Phải hay không cũng chẳng sao, tương lai của con chắc chắn sẽ không phải là cùng đường điêu đứng hay ba bữa không lo nổi, thời gian sẽ chứng minh hết thảy. Được lắm, ý mày là đã quyết định vì một người đàn bà mà vứt bỏ cha mẹ, công việc, tất cả mọi thứ đúng không? Khương Quốc Hâm lạnh giọng chất vấn con. Nếu cha mẹ đáp ứng con rằng sẽ đối xử tốt với Thải Nhi, coi cô ấy như con, thì con chẳng phải vứt bỏ gì cả. Mày đừng nằm mơ. Cá và gấu, mày chỉ có thể chọn một thôi. Nếu mày đã quyết định chọn con bé đó thì... Ông nó... Lý Nhã Vân lớn tiếng quát chồng, tránh cho ông nhất thời tức giận mà lại hối không kịp. Bây giờ chúng ta đều rất kích động, không đủ bình tĩnh, không thể xử lý hay quyết định chuyện gì, cho nên mọi chuyện tạm dừng ở đây, chờ lúc mọi người bình tĩnh lại rồi nói tiếp. Khương Quốc Hâm nhếch miệng, quay đầu sang một bên. Khương Kham,
Con đưa Lệ Ngọc về, Lý Nhã nói với con. Không cần, bác gái, lái xe nhà con chờ dưới lầu rồi, con không nghĩ. Lâm Lệ Ngọc tan nát cõi lòng, nhìn về phía Khương Kham nức nở nói. Xin lỗi bác trai bác gái, con muốn về, xin lỗi. Nói xong cô ta không quay đầu lại, bưng mặt chạy đi. Khương Kham nhìn bóng cô ta rời đi, giận tới tím mặt. Cô ta nói có phải thật không? Anh thực sự sau khi say rượu làm loạn mà để xảy ra chuyện này, khiến cô ta mang thai sao? Không, đời này anh chưa làm chuyện ác gì, ông trời sẽ không trừng phạt anh như vậy mới đúng. Nhưng nếu cô ta nói thật, đứa bé kia đúng là của anh thì nên làm gì? Thật ra chuyện này với anh mà nói chẳng phải là vấn đề, vì người anh yêu thủy chung chỉ là Thải Nhi mà thôi. Đời này cô là người duy nhất anh muốn kết hôn, muốn sống bên cô cả đời. Tâm ý này đến chết cũng không đổi. Vấn đề ở chỗ, chuyện này nếu bị Thải Nhi biết được thì cô có bị tổn thương không? Có thể kiên định như anh không? Hay sẽ nhốt anh ngoài cửa? Đáng chết, chuyện này phải giải quyết triệt để mới được, tuyệt đối không thể để nó ảnh hưởng tới tình cảm vợ chồng họ, phá hoại nguyện vọng bấy lâu nay của anh. Buổi xã giao đáng chết, Lâm Lệ Ngọc đáng chết, uống say đáng chết, đáng chết. Mẹ! Sao thế? Các con chưa ăn no à? Sau bữa tối thấy hai con đi ra đứng ở cửa phòng bếp, Ngài Thải Nhi đang rửa bát hỏi đùa. Không phải, Khương Trọng Vũ trợn mắt nói. Mẹ và cha thật sự hòa hảo sao? Khương Bà Vữ thành thật nhìn cô, đi thẳng vào vấn đề. Ngài Thải Nhi khẽ nhếch miệng, sớm biết con nhất định sẽ hỏi chuyện này, nhưng hai cậu nhóc nhịn được từ sáng tới giờ, cho tới khi Lam Tư không có mặt mới hỏi cô, khiến cô thật ngạc nhiên. Cha con nói cho con. Cô hỏi đứa lớn. Khương Bá Vũ gật gật đầu, nhìn chằm chằm cô gấp gáp hỏi lại. Là thật à mẹ? Cha nói là thật sao? Là thật. Cô mỉm cười, gật gật đầu với con. Nghe vậy Khương Bá Vũ lập tức tươi cười rạng rỡ, nhưng Khương Trọng Vũ lại nhíu mày, lộ vẻ hoài nghi khó tin. Mẹ đang nói đùa con à? Không phải, nhưng cha có bạn gái khác, hơn nữa cũng chẳng quan tâm mẹ, chẳng yêu mẹ, sao mẹ lại phải hợp lại với cha? Khương Trọng Vũ hơi phản đối hỏi mẹ. Trọng Vũ, Khương Bá Vũ nhẹ mắng em, không hiểu sao em lại nói như thế, chẳng lẽ em không muốn cha mẹ hợp lại hay sao? Làm sao? Em nói đúng còn gì, cha vốn không thương mẹ, nếu cha thương mẹ, sao lại có nhiều bạn gái như vậy? Khương Trọng Vũ bĩu bĩu môi nói. Nhưng mà trong phòng cha, vấn đề ảnh cưới với mẹ không gỡ xuống, trong ví cũng có, anh cảm thấy cha thực sự vẫn yêu mẹ. Khương Bá Vũ đưa ra quan điểm của mình. Em không tin. Anh tin. Em không tin. Anh tin. Anh... Được rồi, hai con dừng lại đi. Nhìn hai tiểu quỷ kia, đứa nào đứa nấy trừng mắt nhìn nhau, như sắp đánh nhau tới nơi. Ngài Thải Nhi vội ngăn hai cậu nhóc lại. Cô đem bát đũa đã rửa sạch vào máy sấy rồi để máy sấy khô, rồi lau lại một lần, sau đó mới đi tới bên cạnh hai cậu nhóc đang đá tới đá lui. Các con đang làm gì? Vừa nghe tiếng cô, hai đứa vội vàng dừng việc gây sự, nghiêm túc đứng thẳng, không hẹn mà cùng đáp. Không có gì ạ. Ngài Thải Nhi vừa bực mình, vừa buồn cười, lắc đầu. Cô có thể tưởng tượng ra được cuộc sống sau này, một nhà 4 người đoàn viên sẽ là thế nào rồi. Cô chắc chắn sẽ bị hai đứa nhỏ bướng bỉnh này làm cho sớm già. Mẹ thật sự sẽ cùng cha hợp lại. Vậy sau này chúng ta có thể ở chung một chỗ. Cha mẹ sẽ kết hôn sao? Bao giờ à? Khương Bá Vũ nêu ra một loạt các câu hỏi. Nếu mẹ thật sự cùng cha kết hôn thì sau này chúng ta ở đâu? Đến Đài Bắc hay ở lại Tân Trúc? Khương Trọng Vũ cũng có một loạt câu hỏi. Vấn đề cậu quan tâm nhất là sẽ ở đâu, bởi vì cậu tuyệt đối không muốn tới Đài Bắc. Cảm giác trường học ở Đài Bắc rất rắc rối, có nhiều bài tập, nhiều lớp học, nghĩ đã thấy mệt. Đến phòng khách rồi nói, còn nữa hỏi từng câu thôi. Ngài Thải Nhi vuốt tóc con, hai tay dắt hai đứa đi về phía phòng khách. Chờ ba người đi vào phòng khách, cô kinh ngạc khi không thấy Lam Tư đâu. Chú Lam Tư về phòng nghỉ rồi à? Cô hỏi con. Chú ấy ra ngoài rồi, Khương Trọng Vũ trả lời. Ra ngoài? Cô hơi kinh ngạc. Lam Tư từ khi chạy tới đập cửa nhà cô thì đây là lần đầu tiên ra khỏi nhà. À, trừ khi cô không có nhà, anh ta có ra ngoài hay không thì cô không biết. Nói đi nói lại, cậu ta làm sao thế? Về nhà ư? Nhưng sao cậu ta không nói không rằng, thậm chí còn chẳng từ biệt mà đã đi? Chú có nói là đi đâu không? Cô lại hỏi con. Chú nói muốn đi tản bộ. Ngài Thải Nhi chỉ cảm thấy không còn gì để nói. Cô hít sâu một hơi, lắc lắc đầu, bỏ tên kia ra một bên,
ngồi xuống chuẩn bị trả lời những câu hỏi của các con. Được rồi, ai hỏi trước? Con. Cả hai đứa đều tranh nhau đáp. Chơi oản tù tì, mỗi đứa chỉ được hỏi một câu, lần lượt thay phiên nhau, cho nên không cần phải lo không được trả lời. Cô nói quy tắc thì đã thấy hai cậu nhóc sớm oản tù tì ba keo rồi. Kết quả Khương bà Vũ thắng. Mẹ sẽ kết hôn với cha sao? Sẽ, cô đáp. Đến lượt con. Mẹ, sau này chúng ta... Em hỏi hai câu liền. Khương bà Vũ kháng nghị. Sẽ ở đâu còn chưa quyết định. Cô trả lời câu hỏi của cậu út rồi trấn an cậu cả. Mẹ chỉ trả lời em một câu thôi. Vâng, vậy bao giờ hai người kết hôn? Chưa biết, bao giờ quyết định thì sẽ nói cho các con. Mẹ, chúng ta có thể ở đây nữa không? Con không thích đến Đài Bắc. Khương Trọng Vũ thật sự rất lo lắng vấn đề này. Chuyện này mẹ sẽ thảo luận cùng cha. Ba Vũ thì sao? Con chắc cũng vẫn muốn ở trường học cũ đúng không? Anh, trường ở Tân Trúc không phải học thêm nhiều, có nhiều thời gian chơi hơn. Khương Trọng Vũ vội lôi kéo. Ngài Thải Nhi nghe vậy, quả thật dở khóc dở cười. Con không muốn chuyển trường là vì thế này. Khương Trọng Vũ lập tức im bặt. Cô lắc đầu, quay sang nhìn cậu cả. Bà Vũ, con chưa trả lời mẹ, con cũng không muốn chuyển trường. Con thế nào cũng được, chỉ cần mọi người bên nhau là tốt rồi. Khương bà Vũ thành thật trả lời. Cô không nhịn được ôm bà Vũ một cái, cảm thấy thương đứa lớn phải sống cùng cha. Chúng ta một nhà bốn người, sau này tuyệt đối sẽ không chia cách. Cô cam đoan với con, rồi cũng tự thề với mình. Mẹ, con rất vui, cha và mẹ có thể hòa hảo. Khương bà Vũ ở trong lòng cô thấp giọng nói. Xin lỗi con. Cô ấy này nói với cậu nhóc. Mẹ thề, từ nay về sau bất kể có chuyện gì cũng sẽ không rời khỏi các con, cha con cũng thế. Cô ôm cậu út vào, cũng thề luôn cho cả ông xã. Tương lai bọn họ, một nhà bốn người sẽ là một gia đình chuẩn mực, hạnh phúc, khiến người ta đố kỵ. Tương lai tốt đẹp không còn xa, cô đã hơi nóng ruột rồi. Khi tiếng chuông cửa vang lên, Ngài Thải Nhi vừa mới chuẩn bị ra ngoài. Cô vừa tìm được nơi làm việc mới, chính là một cửa hàng có nhạc cụ ở gần nội thành. Ở đó ông chủ rất dễ tính, nghe tiếng đàn mê người của cô xong thì hào phóng nói rất hoan nghênh cô đến chơi đàn cho cửa tiệm bất kỳ lúc nào, mà cô cũng không có khách khí chút nào, ngày nào cũng tới, vừa mới hôm qua tới, hôm nay lại muốn đến đó tiếp. Đột nhiên có tiếng chuông cửa khiến cô và Lam Tư đang chơi Wii nhìn nhau. Ai đây? Bọn họ đều nghi hoặc. Cậu vào trong phòng tạm trốn đi, Ngài Thải Nhi nói với anh. Lam Tư không chút do dự gật đầu, nhanh chóng đứng dậy thu thập những thứ gì của mình trên phòng khách, rồi chạy vào phòng ngủ khóa trái lại. Xác định anh đã trốn xong, bốn phía không còn gì đáng nghi ngờ, Ngài Thải Nhi tới trước cửa dương giọng hỏi. Ai đấy? Tôi. Giọng nói nghiêm túc lạnh lùng. Anh là ai? Không nói tên họ, nói mỗi từ thì tôi biết là ai. Đồ thần kinh. Khương Quốc Hâm. Cái tên này thình lình vang lên, khiến Ngài Thải Nhi ngây người, không tự chủ được mà mặt mày trắng bệch lên. Khương Quốc Hâm, cha của Khương Kham, là bố chồng trước của cô, cũng là bố chồng sau này của cô, không thích cô nói cô không xứng với con cô. Năm đó, dứt khoát muốn cô và Khương Kham ly hôn. Nhưng sao ông lại tới đây? Vì Khương Kham đã ngửa bài sao? Kỳ thật cô không cần phải ở trong này phỏng đoán, chỉ cần mở cửa, đáp án sẽ có. Cô hít sâu một hơi, cố gắng bình tĩnh ngụy trang tâm tình, rồi mới mở cửa. Ngoài cửa không chỉ có một người, trừ bỏ cha chồng cũ của cô, còn có mẹ chồng cũ và một người con gái trẻ tuổi xinh đẹp. Dù cô chưa từng gặp qua cô ta, nhưng dùng đầu gối cũng đoán được đó là người có liên quan đến Khương Kham, có lẽ là bạn gái bây giờ. Cha mẹ, đã lâu không gặp. Cô lễ phép chào hỏi nhưng... Ai là cha mẹ cô? Chúng tôi không có phúc phận đó. Quả nhiên không nên lấy mặt ấm đi tiếp cái mông lạnh của người ta. Xin hỏi có chuyện gì sao? Nếu khách sáo bị ghét bỏ, cô cũng chẳng cần lãng phí thời gian trực tiếp hỏi. Có chuyện cần nói với cô. Cha mẹ chồng không mời mà tới đi vào phòng khách, giày cũng không cởi, khiến cô khó chịu nói. Xin cởi giày ra được không? Sắc mặt bọn họ càng trở nên khó coi. Cô coi như không thấy, đóng cửa lại, rồi rót 3 cốc nước lọc tiếp khách. Cô không có loại nước uống gì, có thể tiếp khách sao? Lý Nhã Vân trừng mắt nhìn 3 chén nước lọc, lạnh giọng hỏi. Không có, cô trả lời thẳng. Trong nhà có pha cà phê, cũng có nước ngọt, nhưng nếu cô nhớ không nhầm, hai vị kia chỉ thích uống rượu vang cao cấp và danh trà, 1 cân hơi 12 vạn tệ mà thôi. Một khi đã như vậy, cô cần gì phải lãng phí cà phê cùng nước ngọt?
Nước lọc cũng thế. Nhiều năm không gặp, cô vẫn buồn xỉn như thế, Lý Nhã Vân phê bình. Cô coi như không nghe thấy, tự ngồi xuống, nhìn ba người trước mặt đoán xem bọn họ định nói gì. Không phải các vị có chuyện muốn nói sao? Mời nói. Cô đi thẳng vào đề tài. Trước khi nói, tôi muốn giới thiệu một người cho cô. Khương Cô Hâm lạnh lùng nhìn cô một cái, không nhanh không chậm nói. Ngài Thái Nhi nghe vậy chuyển mắt, nhìn sang người phụ nữ mà mình không biết kia. Đây là Thiên Kim tiểu thư của chủ tịch Lâm Cường của tập đoàn Hoàng Hải, Lâm Lệ Ngọc tiểu thư. Tập đoàn Hoàng Hải giờ đã có vô số khách sạn. 2 năm trước, công ty bọn họ yểm niêm yết cổ phiếu, một năm thu lãi đến 300%. Thì làm sao? Ngài Thái Nhi không nhịn được tự hỏi trong lòng, cô định mua cổ phiếu đâu? Lâm gia và Khương gia chúng tôi là môn đăng hộ đối. Thực tế Khương Kham và Lệ Ngọc đã kết giao một đoạn thời gian, chúng nó tình đầu ý hợp, sắp kết hôn. Giờ mới vào trọng tâm, cô không nhịn được mỉm cười. Thực tế, 2 ngày trước sinh nhật của tôi, bọn nó đã công khai cử hành đính hôn dưới sự chứng kiến của nhiều người, đều là những người có uy tín trong thương giới thượng lưu. Ông dừng lại một chút rồi nói. Tôi nói như thế chắc cô hiểu ý tôi chứ? Ông ta chăm chú nhìn cô. Nếu bọn họ nói thật, chẳng lẽ không cảm thấy đặc biệt chạy tới đây báo cho cô tất cả chỉ là chuyện thừa thãi thôi sao? Theo cô thấy, bọn họ như đang dãy chết, vì đã không còn cách nào nên mới quyết tâm tới đây đánh cược một phen mà thôi. Chỉ tiếc bọn họ hoàn toàn xem nhẹ cô. Trải qua 6 năm ly hôn, một mình nuôi con khôn lớn, cô không còn là nàng dâu nhỏ thấy cha mẹ chồng nghiêm khắc lại ngạo mạn mà hoảng sợ nữa. Mặt khác còn có một chuyện khiến cô thấy thú vị. 3 người này đúng là không khác biệt cho lắm, đều hơi vênh cằm, vẻ mặt cao ngạo nhìn cô. Người không biết chắc hẳn nghĩ bọn họ là một nhà 3 người, cha mẹ và con gái ruột, chứ không phải là con dâu nữa. Tục ngữ nói đúng, vật hợp theo loài, quả nhiên là đúng. Nói thật, cháu cũng không muốn hiểu bác muốn nói gì. Cô không nhanh không chậm đơn giản trả lời. Cô thực sự không biết hay đang giả ngu? Khương Cô Hâm nhào mắt. Nghĩ cũng biết là giả ngu, ông nói rõ như vậy, cô ta là kẻ thông minh, không hiểu mới là lạ. Lý Nhã Vân chào phúng nói. Tôi mặc kệ cô có hiểu hay không, cô chỉ cần nhớ kỹ những gì tôi nói là được. Khương Cô Hâm không chút cảm tình nhìn cô. Cô vĩnh viễn không có khả năng trở thành con dâu Khương gia, bởi vì cô không có chỗ nào khiến vợ chồng tôi thấy hài lòng, ngoại trừ xuất thân nghèo khó, không có cha, tính cách keo kiệt, còn không có bằng cấp, không giáo dưỡng, cô không xứng với Khương gia. Những lời này trước kia các vị đã nói rồi, tôi vẫn nhớ nên không cần phải nhắc lại. Ngài Thải Nhi mặt không đổi sắc bình tĩnh đáp. Cô nhớ là tốt. Lý Nhã Vân nhịn không được hừ một tiếng. Tôi nói cho cô, Lệ Ngọc đã mang thai, bọn nó nhất định sẽ kết hôn, cô không có cơ hội gì đâu. Tôi khuyên cô nên sớm cắt đứt hy vọng, rời xa con tôi ra. 2 chữ mang thai giống như quả bom nổ tung trong lòng ngài Thải Nhi, khiến cô tròn mắt khiếp sợ. Đây không phải là sự thật chứ? Trong lòng có giọng nói khẳng định như vậy, khiến cô dần bình tĩnh lại, nhìn phía bụng bằng phẳng của Lâm tiểu thư kia. Mang thai, chuyện này tuyệt đối không có khả năng, cô tự nhủ, vì cô tin tưởng Khương Kham. Nhưng bọn họ dám nói ra như vậy, thật khiến cô hoảng. Bộc phét trắng trợn thế sao? Bọn họ có hiểu mang thai không phải chỉ mở miệng nói là sẽ khiến người khác tin không? Nhìn cô như là không tin. Đúng, cô dứt khoát gật đầu. Xem qua sổ khám thai này, cô sẽ tin. Lý Nhã Vân duỗi tay về phía Lâm Lệ Ngọc, cô ta lập tức lấy ra một quyển sổ đặt lên trên tay bà vứt lên bàn trà trước mặt ngài Thải Nhi. Ngài Thải Nhi không hề muốn mở ra xem, bọn họ đã đến chắc hẳn là đã có chuẩn bị. Ai biết được sổ khám thai này là thật hay giả, xem làm gì cho phí thời gian. Không cần xem, chỉ cần Khương Kham chính miệng nói với tôi, chuyện này là thật, tôi sẽ tin. Cô bình thản nói, khiến vợ chồng Khương thị biến sắc. Tức là những lời chúng tôi nói cô không tin? Khương Cô Hâm tức giận lạnh lùng hỏi. Xin lỗi vì tôi không tìm được lý do gì để tin tưởng các người. Cô là đồ hỗn láo. Lý Nhã Vân giận dữ, lớn tiếng mắng chửi. Đối mặt với lời nói này, ngài Thải Nhi của quá khứ nhất định sẽ sợ hãi tới mức cả người rúm gió, nhưng bây giờ cô cũng chẳng quan tâm nữa. Vài năm không gặp, gan cô càng lúc càng to. Khương Cô Hâm lạnh lùng nhìn chằm chằm. Cũng không thể nhiều năm đã qua mà không thay đổi gì. Ngài Thải Nhi hơi cười tự giễu. Xem ra hôm nay mục đích bọn họ tìm cô đã rất rõ, nói đơn giản là muốn nói cho cô Khương Kham có vị hôn thê,
Hơn nữa vị hôn thê đã mang thai, ván đã đóng thuyền, muốn cô cách xa Khương Kham một chút, bọn họ tuyệt sẽ không cho cô và Khương Kham có tương lai, cho nên cô có thể chủ khách được rồi. Xin hỏi các vị còn cần nói gì không? Nếu không mời mọi người trở về, tôi còn có việc muốn ra ngoài. Cô đứng lên. Cô muốn đuổi chúng tôi? Lý Nhã Vân khó tin trợn tròn mắt, khó tin cô dám nói như thế. Nếu không các vị định ở đây ăn cơm trưa sao? Nếu đúng như vậy, nhà tôi cũng không có gì có thể nấu cho các vị ăn. Cô nhíu mày ra vẻ khó xử. Đùa chắc, cô còn lâu mới mời địch nhân ăn cơm. Cô... Rầm một tiếng vang cắt đứt tiếng giống giận của Lý Nhã Vân. Chỉ thấy cửa lớn bị bật tung, đánh vào cửa tường. Sau đó Khương Kham vọt vào phòng, ôm Ngài Thải Nhi nhìn cha mẹ mình. Anh xuất hiện khiến tất cả mọi người ngây dại, chỉ có Lam Tư trốn trong phòng không nhịn được mà xen vào việc người khác, gọi điện cho Khương Kham thì mỉm cười. Ai ngờ Khương Kham hôm nay vừa khéo lại có việc tới đây, cho nên nhận được điện thoại của Lam Tư cũng chẳng thèm hỏi xem đó là ai, đùng đùng chạy đến. Cha mẹ tới đây làm gì? Giọng nói của Khương Kham đầy sự tức giận, ngoan tuyệt chăm chú nhìn cha mẹ mình và người đàn bà bên cạnh họ. Con có thể làm gì? Đương nhiên là tới nói cho cô ta sự thật, bảo cô ta tránh xa con ra. Lý Nhã Vân hồi phục tinh thần mạnh mẽ đáp. Sự thật? Khương Kham nghiến răng nghiến lợi nói. Lệ Ngọc có đứa nhỏ của Khương gia và chuyện các con sắp kết hôn. Lý Nhã Vân nói thẳng. Đúng vậy, con quả thực sắp kết hôn, nhưng không phải với cô ta, mà là Thải Nhi. Khương Kham vô cùng tức giận mà gào lên với mẹ, không thể chịu đựng được sự chuyên chế của bọn họ nữa, anh chịu đủ rồi. Còn nói lại lần nữa, đời này con chỉ có một người vợ duy nhất là ngài Thải Nhi. Lệ Ngọc đã có con của con. Lý Nhã Vân lớn tiếng nói. Phải hay không, con chưa xác định rõ. Khương Kham cười lạnh một tiếng. Còn nói gì thế? Chuyện này quan hệ tới danh tiết của một người con gái, chẳng lẽ con bé nói dối sao? Rất phối hợp, Lâm Lệ Ngọc ngồi bên cạnh khóc òa lên. Muốn con thừa nhận thì chờ sinh ra rồi xét nghiệm ADN rồi nói. Anh đọc lại những lời đêm qua. Mày cho rằng Lâm chủ tịch sẽ để mày làm nhục con gái ông ấy như thế à? Khương Quốc Hâm không nhịn được gầm lên. Mày mà dám làm thì dám chịu cho tao. Vấn đề là con có làm hay không thôi. Anh lại cười lạnh nhìn người con gái đang nức nở kia lạnh lùng vô tình. Có bản lĩnh thì cô sinh đứa trẻ ra, nếu nó thực sự là con tôi thì tôi sẽ nuôi, nhưng vĩnh viễn đừng mơ tưởng hôn lễ cái gì. Lâm Lệ Ngọc càng khóc lớn. Khương Quốc Hâm bước lên, dùng sức tát anh thật mạnh. Mày nói cái gì thế? Khương Kham mặt không thay đổi, hờ hững đáp. Là nói thật. Khương Quốc Hâm tức đến cả người phát run. Nếu mày không cưới nó thì cút đi cho tao, tao không có đứa con như mày. Ông nghiến răng nghiến lợi lạnh lùng nói. Ông nó, Lý Nhã Vân sợ hãi gọi. Là muốn cắt đứt tình cha con sao? Khương Kham lạnh lùng hỏi lại. Đúng thế. Ông nó, ông đừng... Bà im đi. Khương Quốc Hâm cắt đứt lời vợ nói. Con biết, con sẽ đi. Khương Kham trả lời. Sau khi khách không mời mà đến, nổi giận đùng đùng bỏ đi, phòng khách nhà Thải Nhi lại bình thường, nhưng không khí lại nghiêm trọng, khiến Lam Tư vừa mới ra khỏi phòng đã không chịu được mà 1 phút vội đội mũ, đeo kính ra ngoài tị nạn. Trong phòng cũng chỉ còn lại Khương Kham cùng ngài Thải Nhi. Ngài Thải Nhi đầu óc hỗn loạn, tâm tình hơi ủ rột, không biết làm sao. Thì ra chuyện Lâm tiểu thư kia mang thai là thật, cha mẹ Khương Kham không nói dối. Khương Kham và cô ta đã nảy sinh quan hệ, thì ra cô vốn tưởng anh sẽ không phản bội cô, chỉ là cô tự nghĩ, thì ra nên tức giận, nhưng nhìn anh tình nguyện đoạn tuyệt quan hệ với cha mẹ mà lựa chọn mình, cô nên phát giận thế nào đây? Hơn nữa suy nghĩ một chút, cùng anh ký tên ly hôn, trên pháp luật hai người đã là hai kẻ xa lạ, anh thích cùng ai có quan hệ thì cô có quyền gì, cho dù anh luôn miệng nói yêu cô. Đáng giận, thật sự là càng nghĩ càng giận, nhưng là không thể nổi giận với bực chết đi được. Bà xã. Một tiếng nói sợ hãi vang lên phía sau cô nhìn về phía khác. Anh có thể giải thích. Tiếng nói sợ hãi mang theo sự dè dặt cẩn trọng. Được, em nghe anh giải thích. Thấy cô chịu nghe anh giải thích, Khương Kham nhẹ thở ra một hơi. Anh không nhớ rõ mình đã từng cùng cô ta có quan hệ hay không. Anh nhíu mày nói thật. Lời này là ý gì? Ngài Thải Nhi sửng sốt, ánh mắt lộ vẻ hoài nghi. Anh thở ra một hơi. Có một tối tháng trước, anh không khỏe, nhưng vì có một buổi xã giao không thể không đến, nên anh uống thuốc đau đầu rồi từ đó. Không biết có phải vì thuốc và rượu không,
mà tối đó anh say bí tỉ, ngay cả mình về nhà thế nào cũng không biết. Sáng hôm sau anh thức dậy thì đã thấy mình ở trên giường. Khương Kham nói đến đây, nhíu mày tạm dừng. Sau đó thì sao? Ngài thầy Nhi nín thở không nhịn được hỏi. Cô ta ở trên giường sao? Không có, anh lắc đầu. Trong lòng cô thở dài nhẹ nhõm một hơi. Anh một mình tỉnh lại trên giường, nhưng trên người không mặc quần áo. Anh thường ngủ lõa thể, có gì mà kỳ quái? Thế anh nhíu mi khiến cô khó hiểu. Chỉ khi cùng em, anh mới có thể ngủ lõa thể. Ở nhà vì bà Vũ thường sẽ ôm gối chạy tới, nên anh không thể ngủ lõa thể ở nhà. Vậy có phải hôm đó vì anh uống say nên tự mình thoát đi mà không nhớ? Cô tìm một lý do thay anh. Anh vốn nghĩ cũng như vậy. Cô nín thở, nhưng cũng không phải. Câu trả lời đến giờ anh cũng không nghĩ được, vì anh vốn chẳng có một chút ấn tượng nào. Anh nhẹ lắc lắc đầu, thành thật thừa nhận. Nhưng Lâm Đệ Ngọc lại nói anh rượu say loạn tính mà xảy ra quan hệ cùng với cô ta, khiến cô ta có thai. Anh không tin, nhưng cha mẹ rất tin. Ngài Thải Nhi cũng nhíu mày. Rượu say loạn tính. Cách nói này cô thật sự không thể tin, vì dựa vào sự hiểu biết của cô với Khương Kham, anh uống rượu xong thường chỉ có một phản ứng là ngủ say như chết, dù gọi dù lay thế nào cũng không tỉnh, cho nên đêm tân hôn năm đó mới có chuyện anh ngủ say như chết, khiến mỗi lần nhớ tới cô đều tức giận. Rượu say loạn tính, thật đúng là quá buồn cười, bởi vì cô đã từng cùng Khương Kham bàn luận chuyện này, đáp án chỉ là uống rượu rồi sẽ không loạn tính tí nào. Thật sự, người uống say căn bản chỉ có một phản ứng là ngủ say như chết, mệt mỏi, làm gì có sức đi làm mấy chuyện đó, trừ phi người đó cơ bản chẳng say, mà chỉ là mượn rượu giả điên mà thôi. Cũng khó trách Khương Kham không tin đứa nhỏ kia là của anh, còn nói muốn anh nhận, trừ phi đợi đứa nhỏ sinh ra rồi xét nghiệm ADN rồi mới nói tiếp. Bà xã, em phải tin anh thật sự không làm chuyện gì có lỗi với em. Vẻ mặt anh cầu xin trông có phần đáng thương. Anh không phải nói anh còn muốn mà không được à? Sao dám nói không có? Cô cố ý phụng phịu. Tim anh chưa bao giờ nghĩ như thế. Tức là thân thể có. Khương Kham lập tức lắc đầu. Anh có thể thề với trời, nếu anh chỉ cần có 1 tỷ ý thức thì sẽ không làm ra bất kỳ chuyện gì có lỗi với em. Nếu có nửa lời giả dối thì trong tuần này anh sẽ bị xe đâm chết. Này, ai bảo anh thể thốt? Ngài Thải Nhi tức giận mắng, không nghĩ tới anh đột nhiên thề độc như thế. Vừa thấy cô không còn giận dỗi nữa, anh vội nắm chắc cơ hội, vội chạy tới ôm lấy cô vào lòng. Bà xã, anh yêu em. Anh dính chặt vào cô. Đừng tưởng chỉ cần nói thế thì sẽ không sao. Cô thúc vào người anh một cái, ngẩng đầu lên chất vấn anh. Em hỏi anh, nếu đứa trẻ trong bụng cô ta thật sự là con anh thì anh làm thế nào? Anh sẽ nuôi nó. Nói thì dễ nhỉ, anh định tách mẹ con họ ra sao? Cô nhăn mặt lại. Em sẽ coi nó như con mình đẻ ra, sẽ là người mẹ tốt nhất, anh không hề nghi ngờ chuyện này. Anh ôn nhu nhìn cô. Ngài Thải Nhi không tự chủ được mỉm cười với anh. Cô cũng sẽ không nghi ngờ, vì cô rất thích trẻ con, mà kệ có phải là con mình hay không, cô vẫn rất thích. Nếu mẹ đứa bé không chịu thì sao? Cô lại đưa ra vấn đề khác. Cái đó cũng chẳng phải lo, tài lực của Lâm gia so với Khương gia còn hơn, cho nên thừa sức nuôi một đứa nhỏ trưởng thành. Hình như anh đã tính toán đủ các loại khả năng. Từ hôm cô ta đột nhiên nói ra chuyện này, anh không lúc nào không nghĩ tới cách giải quyết chuyện này. Tuy rằng anh không tin đứa bé đó là con anh, nhưng để phòng vạn nhất, vẫn cứ nghĩ tới tình huống xấu nhất là hơn. Một lúc sau anh kiên định nhìn cô. Nhưng từ đầu tới cuối, có một chuyện anh không hề suy nghĩ, đó là ngoài em ra, anh sẽ không kết hôn với bất kỳ ai. Anh thực sự có nên vì em mà cắt đứt quan hệ với ba mẹ không? Ngài Thái Nhi thả lỏng mình trong vòng ôm của anh, lo lắng hỏi. Cô tuyệt đối không muốn hại anh biến thành kẻ bất hiếu trong mắt người khác. Bọn họ muốn làm như vậy, anh cũng không có cách nào. Nhưng em yên tâm, chỉ cần bọn họ thành tâm thành ý tiếp nhận em, thì quan hệ cha con lúc nào cũng có thể khôi phục. Khương Kham nhẹ nhàng bâng cua nói, tựa như không hề coi đó là chuyện đáng buồn. Nhưng là... Không có nhưng là gì cả. Anh cắt đứt lời cô, đột nhiên xoay người, đặt cô nằm xuống sofa. Bây giờ, anh muốn nói chuyện yêu đương với vợ của anh. Đối mặt với yêu cầu bất thình lình của Khương Kham, Ngài Thái Nhi ngạc nhiên trợn tròn mắt, còn chưa kịp phản ứng, anh đã nghiêng người hôn cô. Nụ hôn của anh đầy ôn nhu và yêu thương, dụ dỗ cô đáp lại, khiến cô thiếu chút nữa bị lạc trong mê tình của anh, mà quên mất chuyện tuyệt đối không thể quên.
chờ một chút. Cô vội vàng tránh đi những nụ hôn như mưa của anh. Sao thế? Anh kinh ngạc ngẩng đầu lên, khó hiểu hỏi lại, giọng nói vì dục vọng mà hơi khàn khàn. Làm Từ nhỡ về thì sao? Chúng ta về phòng ngủ. Khương Kham hơi sửng sốt một chút, rồi nhanh chóng quyết định, đứng dậy muốn ôm cô lên, lại bị cô lắc đầu cự tuyệt. Không được. Vì sao? Anh nhíu mày. Em không quen. Cô khẽ đẩy anh ra rồi ngồi dậy. Không quen cái gì? Anh vẫn nhíu mày. Lúc thân mật ở trong nhà có người ngoài. Cô làm mặt quỷ. Bây giờ làm gì có người ngoài? Lúc Lam Tư về là có. Đáng chết. Khương Kham không nhịn được mà khẽ mắng, sau đó như nhớ ra một chuyện mà sợ hãi đến trợn tròn mắt. Chẳng lẽ trước khi tên kia biến đi thì anh không được yêu em sao? Em không nói như thế. Ngài Thải Nhi cũng nhíu mày. Nhưng là trước khi Lam Tư còn chưa đi, đừng ở nhà, chúng ta đến khách sạn được không? Cô ôn nhu hỏi. Ý em là buổi tối anh chỉ có thể ôm em ngủ đơn thu mà không thể làm gì chuyện khác. Buổi tối? Tối nay thì không được, vì anh còn phải về Đài Bắc làm thủ tục chuyển trường cho con. Chuyện công ty cũng cần xử lý một chút, còn phải thu dọn hành lý nữa. Anh nghĩ chắc là ngày kia, nếu không thì cuối tuần anh và bá Vũ sẽ chuyển tới đây cùng với em và Trọng Vũ. Ngài Thải Nhi trừng mắt nhìn, cô không phải không nghĩ tới anh sẽ đem con tới cùng ở, nhưng không ngờ lại bất thình lình như thế này, quá nhanh đi. Ngày kia, cuối tuần, như vậy cô làm sao có thời gian sửa sang lại phòng ở để hai cha con bọn họ ở? Không được, cô không tự chủ mà thốt ra. Không được. Khương Kham biến sắc, vẻ mặt khó tin và bị tổn thương. Em không muốn anh chuyển tới đây cùng em sao? Cái gì? Cô ngơ ngẩn rồi ra sức lắc đầu. Không phải, ý em không phải thế, nhưng trong nhà còn chưa dọn phòng lại thì đồ đạc của cha con anh sẽ đi đâu? Như thế không được. Cô nói xong lại nhíu mày, bắt đầu tính xem nên bắt đầu dọn từ đâu. Nên sửa lại phòng của con trước, làm thế nào để kêm thêm tủ quần áo nữa, hay tạm thời dọn quần áo của Trọng Vũ cho bà Vũ để rồi tạm sau này thiết kế. Vốn chỉ có 2 phòng ngủ cho hai mẹ con, giờ đột nhiên cha con họ chuyển tới, có nhiều thứ phải tăng giảm, không thiết kế sửa sang lại không được. Nghe thấy lời giải thích của cô, Khương Kham thở dài nhẹ nhõm một hơi, nhưng cũng không vui khi thấy cô cáu có. Sao lại nhăn nhó như thế? Anh nâng cằm cô lên, hôn cô một cái. Không có gì, em chỉ đang nghĩ trước khi cha con anh chuyển đến đây có nhiều việc phải làm. Ví dụ như chỗ trống để đồ đạc của cha con anh. Vừa nãy đại khái cô nói thế. Vâng, cái này thì có gì mà phải nghĩ, cứ tống cổ cái tên kia ra là được rồi. Ngài Thải Nhi dở khóc dở cười, tức giận lườm anh một cái, rõ ràng đây mới là điều anh muốn. Sau đó tốt nhất là đem gian phòng ngủ của khách kia thành phòng để đồ, như thế làm từ kia sẽ không tới ở nhờ nữa. Đúng thế, anh không chút do dự gật đầu, làm cho cô chỉ còn cách lắc đầu không còn gì để nói. Phòng kia là muốn để cho bà Vũ, không thể đem làm thành nhà kho được, vì em nghĩ hai đứa nên tự có phòng riêng thì hơn. Cô nói cho anh kế hoạch của mình, nhưng trong nhà đúng là thiếu một phòng để đồ thật, lúc trước mua nhà sao lại không nghĩ đến, có nên tách phòng đàn ra để làm phòng chứa đồ không? Cô lại nhíu mày, trong đầu nhanh chóng chuyển động tự hỏi. Đừng để chuyện này làm phiền não, vì chúng ta sẽ sớm chuyển nhà thôi. Khương Kham vuốt lông mày cô giãn xuống, rồi cúi đầu hôn cô một cái. Cô ngạc nhiên nhìn anh, trong mắt khó hiểu. Chuyển đến đâu? Nhà mới. Nhà mới? Anh cúi đầu hôn cô rồi mỉm cười nói. Cho em một nhiệm vụ, bà xã, thu thập một số tờ rơi về nhà ở, chờ anh xử lý chuyện ở Đài Bắc xong, chúng ta cùng đi xem nhà, tìm một nhà mới phù hợp. Tuy rằng Khương Kham nói muốn cô thu thập tờ rơi quảng cáo bán nhà, chờ anh đến rồi cùng đi xem phòng, đổi nhà mới, nhưng ngài Thải Nhi nghĩ đi nghĩ lại, thấy đó không phải là việc sáng suốt, bởi lẽ ông xã rời khỏi Đài Bắc chẳng khác nào thất nghiệp, việc mới chưa có, bọn họ không nên phí tiền mua nhà mới. Cho nên sau khi ông xã về Đài Bắc, cô vẫn làm theo quyết định ban đầu của mình, đầu tiên dọn cho một chỗ có thể chứa hành lý của cha con bọn họ. Nói thật ra, đây cũng không phải là một công việc đơn giản, so với việc dọn nhà năm mới còn mệt hơn nhiều. Phòng ngủ của hai vợ chồng thì đơn giản, vì phòng đủ lớn, thêm tủ quần áo nữa cũng không sao, nhưng phòng của con thì có vẻ phiền toái, trừ tủ quần áo thì còn phải thêm cả bàn học nữa. Nhưng may mà trong nhà vừa khéo có cu ly miễn phí, có thể sai bảo, nên cũng khiến cô đỡ mệt hơn nhiều.
Nhiều việc như vậy đương nhiên không thể chỉ một ngày là xong, cho nên phải qua 2 ngày cùng với sự giúp sức của cu ly miễn phí là đã có thể hoàn thành. Hơn nữa không xong cũng không được, vì tối qua cô đã tới cửa hàng gần nhà đặt mua thêm tủ quần áo và bàn học, trạng vạng hôm nay sẽ đưa đến. Ngày tháng 5, dù còn chưa chính thức là mùa hè, nhưng thời tiết đã có chút nóng bức, hơn nữa vì phải khuân vác nhiều nên Lam Tư mồ hôi như mưa, không nhịn được mà cởi áo trên trần, nửa người làm cu ly. Sớm coi anh là em trai nên Ngải Thải Nhi cũng chẳng thèm để ý, cô còn đang bận nghĩ xem nên đặt giường ngủ thì tốt, kê tủ ở đâu thì rộng. Nhất định phải để hai anh em ngủ chung một phòng sao? Lam Tư đột nhiên hỏi. Không đâu, sao lại hỏi thế? Thế cậu không phải đang muốn đặt 2 tủ quần áo, 2 bàn học vào cùng một phòng đấy là gì? Cô giống như được cảnh tỉnh, tròn hai mắt hô lớn. Cô đúng là ngu ngốc mà, nếu nói phòng cho khách sẽ để cho bà Vũ thì cần gì cứ phải để tủ quần áo của bà Vũ ở trong phòng Trọng Vũ. Đồ ngốc mà, tuy bây giờ phòng bà Vũ có người khác ở, nhưng vị này sớm muộn cũng phải đi, phòng đương nhiên trả lại cho bà Vũ dùng, những đồ của bà Vũ đương nhiên phải để trong phòng của bà Vũ rồi. Cô đúng là đồ ngốc,